Hello, chào mừng quay trở lại với kênh của mình. Thì liên quan tới cái việc đi du học á, thì các bạn có nghĩ là cái công cụ gì là quan trọng nhất để mà mình có thể tự tin hơn trên con đường du học của mình không? Đó là ngoại ngữ. Vâng, cho nên chủ đề hôm nay của mình á, là liên quan tới cái việc làm sao để mà có một cái sự chuẩn bị gọi là sẵn sàng để mà dấn thân vào con đường du học bằng các chứng chỉ ngoại ngữ. Và hôm nay mình xin chia sẻ về hai cái chứng chỉ quốc tế mà phổ biến nhất là TOEFL và IELTS. Cho nên ai mà chưa đăng ký kênh của mình thì nhớ nhấn nút sub để mà theo dõi các thông tin chi tiết về sau nha. Đầu tiên là mình muốn điểm qua về cái sự giống nhau và khác nhau của TOEFL và IELTS một chút. Mặc dù là mình đoán là nhiều bạn cũng đã biết được cái sự phổ biến của hai cái chứng chỉ quốc tế này như thế nào rồi. Thứ nhất, về TOEFL và IELTS giống nhau là đều là một chứng chỉ quốc tế và được chấp nhận rất là nhiều quốc gia trên thế giới. Thứ nữa là nó cái hàng sử dụng của hai chứng chỉ này chỉ được 2 năm, và sau 2 năm nếu mà các bạn muốn du học sang một đất nước khác thì phải thi lại. Tuy TOEFL và IELTS đều giống nhau ở cái form là đều thi vào 4 kỹ năng: nghe, nói, đọc, viết, nhưng mà cái khác nhau đầu tiên là bên TOEFL thì đa số là thi dựa trên internet, có microphone, có headphone, nhưng mà bên IELTS thì lại ghi trên giấy, và đến phần thi nói là có một người gọi là examiner, giống như là một cuộc phỏng vấn, có người hỏi và người trả lời vậy. Điểm khác biệt thứ hai ở đây á, là bên TOEFL cái thời gian thi thì sau khi thi kỹ năng nói và viết mình sẽ nghỉ được 10 phút rồi mới thi kỹ năng đọc. Và bên TOEFL là mình sẽ có nghỉ 10 phút sau khi thi nghe và nói, rồi mới đến thi đọc và viết. Nhưng mà bên IELTS thì thi một lượt từ kỹ năng nghe rồi đến đọc đến viết suốt 2 tiếng 45 phút. Còn kỹ năng nói thì có thể thi vào một buổi khác, và cái thời gian sắp xếp đó là tùy theo cái trung tâm, cái đơn vị mà tổ chức thi IELTS. Thứ ba là cái thang điểm thi giữa hai bên cũng khác nhau nữa. Bên TOEFL là thi với cái mức thang điểm tối đa là 120 điểm. Mình đang nhắc tới là TOEFL IBT nghe. Còn bên IELTS thì thang điểm cao nhất là 9. Và điểm khác biệt cuối cùng mà mình nhận ra ở hai chứng chỉ quốc tế này là bên TOEFL thì cái cơ hội nó hạn chế hơn, thường là tập trung những bạn nào mà có nhu cầu ý định đi du học Mỹ thì nên thi TOEFL. Còn IELTS thì cái cơ hội nó rộng mở hơn, và hiện tại là được chấp nhận nhiều hơn trên các nước trên toàn thế giới. Và ở Canada là cũng được chấp nhận là đa số này, rồi các nước châu Âu, Úc hoặc là New Zealand vân vân. Đến ngang đây rồi thì các bạn có biết được, có nhận ra được là mình sẽ học và theo đuổi cái chứng chỉ quốc tế nào chưa, TOEFL hay là IELTS. Thì theo cái kinh nghiệm của bản thân mình là nếu mà muốn có nhiều cơ hội hơn thì các bạn nên chọn thi IELTS. Và đặc biệt là ở các nước, đặc biệt là tại Canada này, và đi du học ở các nước châu Âu cũng như là Úc và New Zealand. Còn ở TOEFL thì thực sự là bạn nào có giấc mơ Mỹ hoặc là muốn qua Mỹ cho bằng được thì nên theo đuổi nó. Vì từ trước tới giờ là mình chỉ ôn luyện IELTS và mình đã quen với cái dạng đề hay là cách thực hành của IELTS rồi, cho nên trong video này mình cũng muốn chia sẻ một vài cái kinh nghiệm học IELTS để cho các bạn có thể dùng để mà tham khảo. Đầu tiên là các bạn phải thích ngoại ngữ cái đã. Nếu mà các bạn không thích ngoại ngữ thì học sẽ rất là chán và không có sự thú vị để mà tiếp tục học những cái từng level cao hơn. Cho nên mình có lời khuyên đầu tiên là phải thích ngoại ngữ, phải yêu nó. Mà nếu bạn không yêu thì phải tìm cách nào đó để mình yêu nó cho bằng được. Thực ra thì mình có một cái nghề nghiệp như là dạy kèm tiếng Anh, và mình cũng biết được một vài trường hợp là người ta rất là thích
rất là đấu tranh trong tư tưởng là biết là ở học Anh văn là tốt, học Anh văn là sẽ có tương lai và có nhiều cái hướng phát triển hơn. Tuy nhiên cái duy nhất mà họ không có thể vượt qua được đó là cái sự hứng thú khi mà học tiếng Anh. Cho nên những ai mà còn gọi là gặp khó khăn trong cái vấn đề đó thì có thể bình luận ở dưới hoặc là tìm mình trên clip Facebook, có gì mình sẽ giải đáp trong thời gian sớm nhất có thể. Và cái kinh nghiệm tiếp theo mà mình muốn chia sẻ đó là nên tìm bạn học, nên tìm những người mà có cùng chí hướng và có cùng niềm đam mê và vươn tới một cái mục tiêu nào đó. Vì đối với bản thân mình thì mình thấy cái cách này rất chi là có ích, vì mình và bạn của mình sẽ cùng nhau giúp đỡ nhau trong tiến bộ, và khi học với nhau thì sẽ có động lực hơn. Người được kỹ năng này sẽ chia sẻ cho những người mà không được kỹ năng này và cứ chia sẻ và trao đổi, cho nên là cái kiến thức của mình ngày càng được phát triển thêm chứ không có chuyện mà giảm đi đâu. Rồi bây giờ mình chia sẻ về từng gọi là kinh nghiệm cho từng kỹ năng nha. Về kỹ năng nghe thì mình không bằng cách nào khác là nghe và nghe nhiều hơn nữa. Nghe các cái bài test ở bộ sách Cambridge. Thật ra cái bộ sách Cambridge mà từ lúc đó mình học là từ số 1 đến số 11 và cứ ăn rồi là luyện trong cái bộ đề đó thôi. Nếu mà mình nghe ở đó xong rồi, ở sách xong rồi thì mình có thể lên YouTube tìm các cái bài test và trên cái chủ đề là listening practice test thì họ sẽ đưa ra các bài nghe và trả lời trong đó luôn. Nếu mà có thời gian thì các bạn cố gắng một tuần luyện nghe ít nhất 5 bài để mà có thể luyện kỹ năng của mình nhanh hơn. Kỹ năng tiếp theo là kỹ năng nói. Thực ra ai cũng nói rằng là học tiếng Anh ở Việt Nam, ngữ pháp thì đa số ai cũng nắm vững, nhưng mà chỉ có nói giao tiếp là luôn luôn phải đấu tranh tư tưởng và học cực lực rất là nhiều. Tuy nhiên đối với mình thì mình lại thích học kỹ năng đó, vì khi mà mình gọi là muốn trình bày một ý tưởng nào đó, thay vì mình suy nghĩ bằng tiếng Việt, mình nói bằng tiếng Việt thì mình sẽ luyện tập như thế nào đó nghĩ bằng tiếng Anh và phát ra cũng bằng tiếng Anh luôn. Rồi thêm nữa là khi mà mình không trong trường hợp mà mình không có người cùng nói chuyện thì mình có thể đứng trước gương tự nói, hoặc là giống như mình bây giờ mình có thể ngồi trước điện thoại này và nói chuyện với các bạn, mặc dù mình thực tế là mình đang ngồi một mình. Rồi một cách nữa là các bạn nói và ghi âm lại trong điện thoại, vì khi mà mình ghi âm lại trong điện thoại và mình nghe lại thì mình sẽ tự động biết được là cái từ nào mình phạm đúng, từ nào mình phạm không đúng. Mình nghe cái đoạn mà vừa ghi âm đó là đã hiểu hết chưa. Nếu mà có gì nếu mà có gì gọi là không được như mong muốn của bạn thì các bạn có thể ghi âm, nói và ghi âm lại trong điện thoại từ lần này tới lần khác, cho đến khi nào mình cảm thấy là thỏa mãn đến cái mức đó thì thôi. Kỹ năng thứ ba là đọc. Khi đọc mình nghĩ đây là một cái kỹ năng mình phải luyện nhiều nhất đấy, vì đọc không phải chỉ đơn thuần là đọc qua trên mặt chữ mà phải hiểu cái vấn đề trong cái bài đọc đó. Cho nên mình luyện bằng cách là đọc các tờ báo bằng tiếng Anh, sau đó là sẽ tóm tắt lại để xem thử là mình có hiểu được nội dung chính của bài đọc hay không. Hoặc là sau khi đọc xong mình sẽ liệt kê ra các cái ý chính và tự đặt câu hỏi. Sau khi tự đặt câu hỏi rồi mình sẽ so sánh cái câu hỏi đó với là câu hỏi mà người ra đề, để mà xem thử là cái tư duy mà mình suy nghĩ là có trùng với là cái tư duy của người ra đề hay không. Nếu mà đúng vậy thì đúng là mình đã nắm được cái nội dung chính của cái bài đọc đó rồi. Cách tiếp theo là khi đọc các cái bài mà mang tính học thuật với là từ vựng rất là nhiều thì các bạn nên viết ra giấy các cái cụm từ vựng, đặc biệt là các từ mà được lặp đi lặp lại nhiều lần.
để mà có thể rồi sau đó tự đặt câu với những cái cụm từ vựng đó và tự đặt mình, tự đưa ra ví dụ và đặt mình vào cái trường hợp là nếu với cái từ này thì mình nên sử dụng trong tình huống nào và có thể thay thế trong một tình huống nào khác. Và cuối cùng là kỹ năng viết. Kỹ năng viết thì đúng là không có gì bằng cái cách mà cứ tập viết ngày này qua ngày khác, tuần này qua tuần khác, tháng này qua tháng khác. Vì khi mà mình chỉ không cần luyện tập thôi là tự nhiên nó không ra ý tưởng nữa, mà mình nghĩ tất cả các kỹ năng này, nghe, nói, đọc, nếu mà mình tốt ba kỹ năng đó, đặc biệt là kỹ năng đọc mình tốt, là đến khi mình viết là sẽ tự nhiên là tốt. Vì khi mà kỹ năng đọc xong rồi mình sẽ tập viết bằng cái cách là tóm tắt lại cái bài đọc đó, viết ra thành từng đoạn, mở đoạn, thân đoạn, kết đoạn để xem thử cái đoạn văn có mạch lạc hay không. Và nếu mà các bạn có gọi là có một nhóm học như thế thì các bạn có thể trao đổi bài với nhau và kiểm tra bài cho nhau, hoặc là nhờ một người bạn nước ngoài kiểm tra lại cái văn phong của mình để mà có gì có thể chỉnh sửa từng bài một. Ok, thế là hết những cái chia sẻ của mình trong video ngày hôm nay. Mình hy vọng là nó sẽ giúp ích trong cái quá trình chuẩn bị học ngoại ngữ của các bạn. Và các bạn mà có những thắc mắc gì liên quan tới cái chủ đề là IELTS và những cái kỹ năng mà mình vừa nhắc đến đó, hoặc là có gì còn không hiểu trong cái video này thì có thể để lại bình luận, tìm mình trong cái link Facebook ở bên dưới. Và không gì nữa hè, nhớ like và chia sẻ cho mọi người để có cùng thông tin nha. Hẹn gặp lại mọi người.